sự hợp tác giữa Vương Khải và Đàm Tùng Vận đã tạo nên tiếng vang lớn. Liệu bộ lọc ký tự là một cử chỉ ngọt ngào hay một sự hạn chế? Gần đây, chỉ cần lướt nhanh qua mạng xã hội, ta sẽ thấy một nhóm người dường như bị ám ảnh, liên tục kêu gọi Vương Khải và Đàm Tùng Vận tái hợp. Phần bình luận tràn ngập những yêu cầu xác nhận chính thức, như thể toàn bộ Internet đã bị nhấn chìm trong sự cuồng nhiệt này. Mặc dù bộ phim đã kết thúc được một thời gian, những người xem này vẫn say mê nó một cách vô vọng, một hiện tượng thực sự khá thú vị khi xem. Xét kỹ hơn, hãy quay ngược lại ngày 26 tháng 12 năm 2022. Vào ngày đó, Hướng về phía gió được công chiếu trên CCTV8. Vương Khải vào vai thuyền trưởng cứng rắn Gu Nan Tinh, trong khi Đàm Tùng Vận vào vai nữ phi công nổi loạn Chen Xiao. Hai nhân vật cãi nhau từ buồng lái đến căng tin, những tương tác của họ tạo nên sự căng thẳng và phản ứng hóa học đầy cuốn hút. Vào thời điểm đó, bộ phim này vô cùng nổi tiếng. Tỷ lệ người xem trên CCTV8 liên tục vượt quá 2. Phim lọt vào top 40 chủ đề trực tuyến và độ phổ biến trên Tencent Video vượt quá 23.000 lượt xem, trong khi trên Iki vượt quá 7.000 lượt xem. Gọi nó là hiện tượng của thời đại là hoàn toàn chính đáng. Nhưng giờ đây, với những tin đồn về sự hợp tác lần thứ hai đang lan truyền trên mạng, liệu có bao nhiêu sự thật? Các tài khoản marketing tự tin đưa tin, người hâm mộ điên cuồng tìm kiếm manh mối dựa trên hoạt động của ekip sản xuất và lịch trình của các diễn viên, thậm chí cả tin đồn về mối quan hệ tình cảm cũng được thổi phồng. Bất cứ khi nào có tin tức về việc hai người có thể hợp tác trong một bộ phim mới, phần bình luận ngay lập tức hỏi liệu họ có đang hẹn hò hay không. Khoảnh khắc họ xuất hiện cùng nhau, một nhóm hô hào họ nên ở bên nhau, trong khi nhóm khác ngay lập tức kêu gọi một sự hợp tác lần thứ hai. Hai luồng ý kiến này đang củng cố lẫn nhau, nhưng vẫn chưa có xác nhận chính thức nào được đưa ra. Đây thực chất là một trường hợp điển hình của bộ lọc nhân vật đang hoạt động. Người xem đã gán ghép sự ăn ý trên màn ảnh giữa Gu Nan Tinh và Chen Xiao vào chính Vương Khải và Đàm Tùng Vận. Trong phim, câu thoại của Gu Nan Tinh về việc bay lại đã tinh tế làm thay đổi biểu cảm của Chen Xiao, và sự ăn ý giữa sự tỉ mỉ và tính thất thường đó thực sự rất cuốn hút. Tuy nhiên, bộ lọc này, dù là một món quà ngọt ngào dành cho các diễn viên, cũng là một xiềng xích vô hình. Hướng về phía gió đã củng cố vị trí của Vương Khải như một nam chính trong các bộ phim truyền hình nghiêm túc và cho phép Đàm Tùng Vận chuyển đổi thành công từ nữ chính phim tình cảm ngọt ngào sang nữ chính phim hành động chuyên nghiệp. Giá trị thương mại và độ nổi tiếng của họ tăng vọt, nhưng nếu người xem gắn chặt các diễn viên vào vai diễn của họ, khả năng thử sức với các nhân vật khác nhau sẽ bị hạn chế. Vương Khải trở thành chuyên gia trong việc đóng vai nam chính thượng lưu, và Đàm Tùng Vận trở thành đồng nghĩa với hình tượng người phụ nữ lạnh lùng, thành đạt trong sự nghiệp. Nếu Vương Khải và Tân Tống Vân hợp tác trở lại theo mong muốn của người hâm mộ, nhưng kịch bản yếu hoặc mối quan hệ giữa các nhân vật dập khuôn, phản ứng dữ dội sẽ rất gay gắt. Không chỉ kịch bản bị chỉ trích mà chính các diễn viên cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nhìn lại những lần hợp tác thứ hai trong ngành giải trí Trung Quốc, thành công rất ít, và hầu hết đều thất bại. Những sự hợp tác thành công thường mang đến chủ đề mới mẻ hoặc sự đảo ngược đáng kể trong mối quan hệ giữa các nhân vật. Những sự hợp tác thất bại hầu như luôn dựa vào thành công trong quá khứ và sự hoài niệm. Nếu Vương Khải và Tân Tống Vân hợp tác trở lại, thử thách lớn nhất của họ sẽ là vượt qua Hướng về gió. Bộ phim đó có sự mới mẻ của chủ đề hàng không, những chi tiết chuyên nghiệp chắc chắn và sự ăn ý tuyệt vời giữa hai diễn viên. Để đạt đến đẳng cấp đó hơn nữa, chỉ nhu cầu của người hâm mộ thôi là chưa đủ, họ phải mang đến một kịch bản chất lượng và thiết kế nhân vật hoàn toàn mới. Hãy gạt bỏ những định kiến của các fan cuồng nhiệt của cặp đôi này và nhìn vào tình hình hiện tại của họ. Vương Khải đã có những bước tiến vững chắc trong những năm qua. Với nền tảng là Kẻ Giả Trang và Niết Bàn trong lửa, cùng với bộ ba phim như Dòng Sông Chảy và Săn Cáo, cùng
bản tình ca yên bình, anh đã chứng minh khả năng diễn xuất trong những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Anh thậm chí còn trở thành nam diễn viên sau năm 1980 đầu tiên có 2 bộ phim truyền hình đóng vai chính được phát sóng trên CCTV và các kênh truyền hình vệ tinh, cả hai đều đạt rating CVB trên 1. Nhưng hiện tại, điều anh cần hơn cả là mở rộng phạm vi diễn xuất hoặc giành được một giải thưởng quan trọng khác. Tân Tống Vân cũng đã xây dựng sự nghiệp của mình từng bước một. Cùng em, dưới quyền lực và tiến lên đã mang lại cho cô một lượng khán giả lớn. Vào vai nữ phi công trong Hướng về gió và nữ doanh nhân trong Gọi em là giám đốc, cô đã chứng minh khả năng xử lý những loại vai diễn này. Trong tương lai, cô chắc chắn có thể thử sức với phim kinh dị, phim cổ trang hoặc thậm chí là phim nghệ thuật mà không bị giới hạn trong cùng một công thức. Diễn viên nên có nhiều tự do hơn trong việc lựa chọn kịch bản và ngành công nghiệp điện ảnh cũng như khán giả nên cho họ nhiều không gian hơn. Việc bị kìm kẹp bởi kỳ vọng của người hâm mộ không nhất thiết có lợi cho sự phát triển lâu dài của một diễn viên. Còn về những tin đồn, sự thật khó xác định, thời gian sẽ trả lời. Thay vì ép họ lặp lại quá khứ, sẽ tốt hơn nếu họ cùng nhau tạo ra những tác phẩm xuất sắc hơn trong lĩnh vực của mình. Sau 2 năm biến mất khỏi tầm mắt công chúng, Vương Khải dường như đã hoàn toàn biến mất khỏi các chủ đề thịnh hành, các chương trình giải trí và các hoạt động thương mại, cho đến khi máy quay của buổi họp báo CCTV lia qua hình ảnh quen thuộc của anh, toàn bộ sự chú ý trên mạng lập tức đổ dồn về, như thể tất cả sự chờ đợi đã bùng nổ vào khoảnh khắc đó. Hoàng Tử Trinh, người từng đầy nhiệt huyết và hào hoa trong Nirvana in Fire, đã tái xuất, thân hình gầy gò đến nỗi bộ vest từng được may đo chỉnh tề giờ trông có vẻ rộng thùng thình. Ánh mắt sắc bén ngày nào cũng biến mất, thay vào đó là sự điềm tĩnh và thờ ơ. 2 năm qua, anh im lặng, tránh xa các chiêu trò PR và những lời phản bác. Nhiều tin đồn lan truyền rằng anh đã hết thời, giải nghệ, gặp vấn đề về sức khỏe hoặc thiếu thốn nguồn lực. Tuy nhiên, sự thật chưa bao giờ rõ ràng đến thế. Sự biến mất của Vương Khải thể hiện một hình thức tự chủ hiếm có trong ngành giải trí Trung Quốc, một sự dừng lại đột ngột khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Trong thời đại mạng Internet bùng nổ, mọi người đều đang tuyệt vọng tranh giành sự nổi tiếng, duy trì danh tiếng và kiếm tiền nhanh chóng. Chỉ mình anh ấy chọn làm điều ngược lại, tự nguyện từ bỏ vị thế hàng đầu của mình. Đây không phải là sự lười biếng hay tự mãn, mà chính là sự sáng suốt sâu sắc nhất của một người trưởng thành. Nhiều người chỉ nhìn thấy vẻ điềm tĩnh hiện tại của anh ấy, nhưng họ không hiểu rằng cuộc đời của Vương Khải chưa bao giờ dựa trên sự suôn sẻ, mà là nhờ nỗ lực không ngừng và sự tự nhận thức để xoay chuyển tình thế và đạt được thành công. Anh ấy xuất thân từ một gia đình lao động bình thường ở Vũ Hán, và điểm khởi đầu trong cuộc sống của anh ấy là một công việc ổn định, an toàn. Sau khi tốt nghiệp trung học, anh tiếp quản công việc của cha mình tại nhà sách Tân Hoa Xá. Cuộc sống ổn định và đáng kính, một tương lai bình yên với những gì có thể dự đoán được, cuộc sống lý tưởng mà ai cũng mơ ước. Tuy nhiên, anh lại có một tính cách cứng đầu, không chịu bằng lòng với sự tầm thường và không muốn bị mắc kẹt trong cuộc sống thoải mái. Tình cờ, anh xuất hiện trong một video quảng cáo ngắn của nhà sách và bị một đạo diễn chuyên nghiệp nhầm lẫn là một diễn viên được đào tạo bài bản. Một lời khen ngợi tình cờ đã khơi dậy ước mơ diễn xuất thầm kín của anh, mãi mãi thay đổi cuộc đời anh. Năm 21 tuổi, bất chấp sự giận dữ của cha mẹ và phản đối của người thân, Vương Khải kiên quyết từ chức để theo đuổi ước mơ tại Bắc Kinh và đã thành công trúng tuyển vào Học viện Kịch nghệ Trung ương. Lớn tuổi hơn các bạn cùng lớp, anh hiểu giá trị của cơ hội hơn ai hết. Trong khi những người khác thư giãn và tận hưởng cuộc sống nhàn hạ, anh lại đắm mình vào việc tập luyện, không ngừng trau dồi kỹ năng diễn xuất, không bao giờ dám lơ là dù chỉ một giây phút, không có con đường tắt nào để theo đuổi ước mơ. Những năm sau khi tốt nghiệp là giai đoạn đau khổ và khó khăn nhất đối với anh ấy. Trong thời gian làm nghệ sĩ chật vật ở Bắc Kinh, anh ấy đã dành nhiều năm thử vai nhưng chỉ nhận được những vai nhỏ, vô danh.
Trong những lúc tuyệt vọng nhất, anh ấy phải chia một gói mì ăn liền thành 2 bữa, và bất chấp áp lực tiền thuê nhà, anh ấy vẫn kiên trì vượt qua tất cả. Vai diễn Chen Cheming trong Ugly Betty là cơ hội duy nhất để anh thoát khỏi hình tượng quen thuộc lúc bấy giờ. Nhân vật này có vẻ nữ tính và dập khuôn, điều dễ dàng khiến anh bị đóng khung vào một kiểu vai diễn nhất định, điều mà anh kiên quyết phản đối, nhưng anh buộc phải nhận vai để kiếm sống. Sau khi nhân vật trở nên nổi tiếng, cái mác đó gắn liền với anh. Những kịch bản tương tự nối tiếp nhau, và cơ hội kiếm tiền nhanh chóng xuất hiện ở khắp mọi nơi. Nhưng Vương Khải lại vô cùng tỉnh táo. Anh thà im lặng và không có vai diễn còn hơn là tự làm kiệt sức mình hay kéo dài sự nghiệp diễn xuất. Anh từ chối tất cả những kịch bản, ăn liền, dồn hết tâm huyết vào công việc và trau dồi kỹ năng trên phim trường. Trong mùa đông giá rét ở Hê-hơ, nơi nhiệt độ xuống tới -40 độ C, ông đã quay phim Chàng thanh niên trí thức, môi tím tái và giọng run rẩy vì lạnh, nhưng ông không hề than phiền. Sau đó, ông tham gia cùng một nhóm diễn viên kỳ cựu trong phim Không chiến tranh ở Bắc Kinh, tỉ mỉ trau chuốt từng lời thoại và biểu cảm mắt trong từng khung hình, không ngừng mài giũa kỹ năng diễn xuất, cống hiến hết mình cho từng giây phút. 10 năm chuẩn bị thầm lặng, tất cả chỉ để bùng nổ trong một khoảnh khắc. Năm 2015, 2 bộ phim truyền hình Nirvana in Fire và The Disguiser thống trị màn ảnh truyền hình, và nam diễn viên 33 tuổi Vương Khải với những vai diễn kinh điển Minh Thành và Hoàng Tử Tĩnh đã đưa anh lên đỉnh cao danh vọng quốc dân. Sự nghiệp của anh thăng hoa trên truyền hình, trong các chương trình gala Tết Nguyên đán và lĩnh vực quảng cáo, khẳng định vị thế của anh như một diễn viên tài năng và được kính trọng. Cái giá phải trả cho sự nổi tiếng đột ngột của ông là sự kiệt sức về thể chất tột độ. Trong nhiều năm, ông làm việc quanh năm không nghỉ, liên tục di chuyển giữa các phim trường, trung bình chỉ ngủ chưa đến 4 tiếng mỗi ngày. Thời gian quay phim kéo dài khiến thói quen hút thuốc của ông tăng lên đáng kể, đạt đỉnh điểm là 2 gói một ngày. Mặc dù vai diễn Tống Vân Huy và Hoàng đế Nhân Tông của ông đã trở thành kinh điển, nhưng đằng sau màn ảnh hào nhoáng là một cơ thể luôn làm việc quá sức, và mầm mống của các vấn đề sức khỏe trong tương lai đã được gieo rắc. Năm 2017 là một năm bước ngoặt đối với Vương Khải, khi 2 cú sốc lớn đã thúc đẩy anh tiến lên. Anh đã dành nhiều năm làm việc xa nhà, luôn tin rằng mình còn nhiều thời gian trước khi có thể dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, khi sự nghiệp ổn định. Tuy nhiên, số phận không chờ đợi ai. Cha anh được chẩn đoán mắc ung thư phổi giai đoạn cuối, và gia đình anh, lo sợ điều đó sẽ ảnh hưởng đến việc quay phim của anh, đã cố tình giữ kín chuyện này. Anh vội vã trở về, nhưng cuối cùng lại không kịp gặp cha lần cuối. Nỗi bất lực không thể đền đáp lòng tốt của cha mẹ, một nỗi tiếc nuối sâu sắc và không thể chịu đựng nổi đối với một người trưởng thành đã hoàn toàn thức tỉnh anh. Trước khi nỗi đau nguôi ngoai, một cú sốc khác lại ập đến. Trong một chuyến đi quay phim ở Nhật Bản, một cuộc kiểm tra y tế đã phát hiện ra một khối u trên phổi anh, khiến anh vô cùng bàng hoàng. Nỗi đau mất cha thật sâu sắc, nỗi sợ hãi thấu tận xương tủy. May mắn thay, cuối cùng anh được chẩn đoán mắc một khối u phổi lành tính và ca phẫu thuật đã thành công. Nhưng lời bác sĩ nói khiến anh đau lòng, những giờ thức khuya, công việc, áp lực cao và việc hút thuốc đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của anh. Nằm trên bàn mổ, Vương Khải chợt nhận ra, danh tiếng có thể chờ đợi, sự nghiệp có thể xây dựng lại, nhưng gia đình và sức khỏe, một khi đã mất, sẽ mất mãi mãi. Sau khi hồi phục, anh đưa ra một quyết định gây chấn động giới giải trí. Anh cố tình giảm tốc độ, hoạt động ở đỉnh cao sự nghiệp, hoàn toàn từ bỏ cuộc cạnh tranh khốc liệt chỉ để có được danh tiếng. Anh ấy đã từ chối tất cả các lời mời kinh doanh và chương trình giải trí béo bở, và chủ động hoãn việc quay phim như dòng sông chảy. Anh ấy giải tán câu lạc bộ người hâm mộ, tạm ngừng cập nhật thông tin từ studio của mình và hoàn toàn từ bỏ sự hào nhoáng của ngôi sao. Anh ấy bỏ căn hộ ở Bắc Kinh, định cư tại Vũ Hán và đưa mẹ về sống cùng.
Ngôi sao hàng đầu một thời không biết mệt mỏi giờ đây đã hoàn toàn trở về với cuộc sống thường nhật của người dân bình thường. Anh trồng hoa và cây cảnh, tập thể dục và đọc sách và đã hoàn toàn từ bỏ thói quen hút thuốc lâu năm. Vào cuối tuần, anh cùng mẹ đi chợ sáng, ăn mì khô nóng hổi và đi dạo dọc bờ sông. Thời gian rảnh rỗi, anh lái xe đến suối nước nóng. Cuộc sống của anh giản dị nhưng tràn đầy sự bình yên và tĩnh lặng. Anh ấy đã hoàn toàn thay đổi nhịp điệu sự nghiệp của mình. Trước đây, anh ấy thường đóng 3 hoặc 4 bộ phim truyền hình mỗi năm, nhưng giờ đây anh ấy chỉ chọn 1 hoặc 2 bộ phim truyền hình chất lượng cao, nghiêm túc mỗi năm, ưu tiên chất lượng hơn số lượng. Một diễn viên thực thụ khẳng định tên tuổi của mình qua những vai diễn, chứ không phải bằng những chủ đề thịnh hành để kéo dài sự nghiệp. Một cuộc sống đích thực được xây dựng trên nền tảng vững chắc, chứ không phải trên những cuộc vui chơi trác táng quá mức. Trở lại với bộ phim truyền hình Flash của đài CCTV, vóc dáng gầy hơn của anh không phải do thể chất yếu mà là minh chứng cho sự tận tâm với nghề nghiệp. Để vào vai Mã Kỳ, một sĩ quan an ninh quốc gia với 20 năm kinh nghiệm, anh đã cố tình giảm 15 kg, tự cô lập mình trong 3 tháng để nghiên cứu các kỹ thuật phản điều tra và lặng lẽ quay phim trong 126 ngày tại Bình Đan, Phúc Kiến. Toàn bộ quá trình không hề có rò rỉ thông tin, không hề thổi phồng và không hề tiếp thị. Họ không cố gắng tận dụng sự nổi tiếng hay tạo tiếng vang, họ chỉ tập trung vào việc trau dồi kỹ năng diễn xuất. Ngược lại, tình trạng hiện tại của ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đang chìm trong cuộc cạnh tranh khốc liệt. Quá nhiều nghệ sĩ bỏ bê việc trau dồi kỹ năng diễn xuất, thay vào đó tập trung vào việc tạo ra scandal, mua các chủ đề đang thịnh hành và xuất hiện trên các chương trình giải trí để kiếm tiền, vì sợ mất đi sự nổi tiếng và bị thị trường lãng quên. Tuy nhiên, Vương Khải lại đi ngược dòng, trong khi những người khác tranh giành sự chú ý, anh lại từ bỏ điều đó. Trong khi những người khác chiến đấu để được nổi tiếng, anh lại tập trung xây dựng danh tiếng. Trong khi những người khác hy sinh tuổi trẻ vì danh vọng và tiền tài, anh vẫn trung thành với khát vọng ban đầu và trân trọng cuộc sống. Ở tuổi 43, anh vẫn độc thân, điềm tĩnh và không vội vã, để các mối quan hệ phát triển tự nhiên và tôn trọng khát vọng ban đầu trong sự nghiệp, không bao giờ coi bất cứ điều gì là hiển nhiên. Một số người cảm thấy tiếc cho anh ta, nghĩ rằng anh ta đã lãng phí những năm tháng đẹp nhất của sự nghiệp, bỏ lỡ vô số cuộc cải và danh vọng. Nhưng những người thực sự sáng suốt hiểu rằng trí tuệ lớn nhất trong cuộc sống không phải là vội vàng lao vào mọi việc, mà là biết cách đưa ra lựa chọn và cắt giảm thiệt hại kịp thời. Chẳng phải hầu hết chúng ta đều như vậy sao? Trong cuộc rượt đuổi sinh tồn không ngừng nghỉ, chúng ta thường thấy mình phải vật lộn, liên tục nói, để sau, hy sinh sức khỏe, bỏ bê gia đình và theo đuổi những ham muốn vô tận. Chỉ đến cuối cùng, chúng ta mới nhận ra rằng danh vọng và tiền tài chỉ là phù du, và hạnh phúc của gia đình và sức khỏe bản thân mới là nền tảng thực sự của một cuộc sống trọn vẹn. 2 năm vắng bóng của Vương Khải không phải là kết thúc, mà là sự tái sinh. Anh đã thoát khỏi cái lồng của danh vọng và tiền bạc trên mạng, trở thành người làm chủ cuộc đời mình. Danh tiếng bất ngờ là món quà của tài năng, trong khi sự điềm tĩnh là một lựa chọn khôn ngoan. Trong ngành giải trí Trung Quốc đầy biến động và ồn ào, sự sáng suốt này thực sự vô giá. Bạn nghĩ Vương Khải đang lãng phí thời kỳ đỉnh cao của mình, hay anh ấy đang thể hiện sự minh mẫn phi thường? Trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay, chúng ta nên ưu tiên theo đuổi sự nổi tiếng hay tập trung vào việc tạo ra những tác phẩm chất lượng? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Nếu bạn thấy cách tiếp cận sâu sắc và kiên định này hữu ích, hãy thích, lưu và chia sẻ bài viết này, một món quà dành cho tất cả những người đang làm việc không ngừng nghỉ.